Một ứng dụng sử dụng nhựa kỹ thuật được cho là thành công khi mà nó được đảm bảo bởi các cái yếu tố tương quan với nhau như là thiết kế của linh kiện, nguyên liệu nhựa, khuôn mẫu và máy móc gia công. Trong thực tế thì có rất nhiều các cái biến thể phong phú, nhưng có một số quy tắc cơ bản buộc phải tuân theo để có thể cho ra những sản phẩm nhựa được cho là hoàn thiện. Trong phần này tôi sẽ chia sẻ một số các cái hướng dẫn cơ bản liên quan đến chiều dày sản phẩm trong quá trình thiết kế. Một sản phẩm như F-Full tiêu biểu có thể được coi là có cấu trúc dạng vỏ hoặc dạng tấm với các cái bề mặt cơ bản và các cái đặc tính được liên kết với nhau để có thể đạt được những yêu cầu về mặt chức năng, về mặt hoạt động. Ví dụ như vỏ điện thoại, vỏ bình nước, cánh quạt hay là các cái linh kiện ô tô. Kể cả trong những cái trường hợp không phải như vậy thì nhà thiết kế cũng sẽ đưa về cái dạng vỏ hoặc là dạng thành mỏng để có thể gia công một cái phương pháp F-Full để giảm khối lượng, tiết kiệm nguyên liệu và cuối cùng là giảm giá thành sản phẩm. Thì đứng trên góc nhìn của khả năng đúc, có một số các cái hướng dẫn chung như sau. Thứ nhất là các cái thành vách cơ bản của sản phẩm nên có chiều dày đồng nhất. Điều này sẽ đảm bảo dòng chảy của nhựa được cân bằng trong quá trình phun, làm mát và co ngót một cách đồng đều, sẽ kiểm soát được sự cong vênh và giảm được ứng suất dư sau khi ép phun. Đối với các phần mềm thiết kế 3D cơ bản, có một chức năng là Shell, thì bạn chỉ cần thiết kế hình dáng, bề ngoặt bên ngoài của sản phẩm cùng với cái kết cấu và kích thước. Sau đó ta có thể sử dụng lệnh Shell để tạo ra sản phẩm có dạng vỏ bằng cách lựa chọn chiều dày sản phẩm. Lệnh này cũng đảm bảo chiều dày của sản phẩm thiết kế một cách đồng nhất tự động. Đồng thời nó cũng đảm bảo một số khuyến cáo như là bán kính bao góc bên ngoài sẽ bằng chiều dày của sản phẩm cộng với cả bán kính bao góc bên trong. Thứ hai, nên sử dụng lõi khuôn ở những nơi có thể và cần thiết để loại bỏ những phần có nhiều vật liệu hơn, nhưng vẫn đảm bảo kết cấu và độ cứng vững, đồng thời là khả năng làm việc của sản phẩm. Nó sẽ hiệu quả ở việc làm giảm thời gian chu trình. Nó cũng đảm bảo sự co ngót đồng đều và giảm được cái vết lõm trên bề mặt sản phẩm. Ví dụ đối với cả sản phẩm này, ta cần một cái phần trụ để lắp ráp với sản phẩm đối diện. Do đó nếu sử dụng hình trụ đặc thì sau khi đúc, chắc chắn là trên cái bề mặt sản phẩm sẽ có cái vết lõm. Giải pháp ở đây là ta sẽ sử dụng một hình trụ rỗng. Chiều dày của phần trụ rỗng này theo khuyến cáo là 0.8 chiều dày cơ bản. Việc này sẽ hạn chế được vết co lõm trên bề mặt sản phẩm sau khi ép. Trong trường hợp những cái phần trụ tương đối dài như là trục của các cái máy in bằng nhựa, về lý thuyết thì hoàn toàn có thể sử dụng hình trụ rỗng như ví dụ ở trên. Tuy nhiên nếu mà chiều dài trục lớn thì cái việc rút khuôn theo chiều dài của trục sẽ trở nên là khó khăn. Do đó với các cái trường hợp trục dài thì người ta thường giảm khối lượng nhựa của sản phẩm bằng cách là cắt bớt cái khối lượng nhựa như trong hình, trong khi là vẫn có thể đảm bảo được cái khả năng làm việc của trục như là mô men chịu xoắn, uốn. Đồng thời là cái chiều dày cơ bản ở trong cái phần trục đấy vẫn được đảm bảo là đồng nhất. Ngoài ra thì trong quá trình đúc thì việc rút khuôn theo hai hướng vuông góc với trục rất là đơn giản do cái hành trình rút khuôn ngắn. Trong một số trường hợp đặc biệt bắt buộc phải có cái sự khác biệt về độ dày của thành sản phẩm. Việc chuyển tiếp nên làm một cách dần dần theo khuyến nghị là 3-1. Điều này sẽ tránh được ứng suất tập trung và sự khác biệt làm mát một cách đột ngột. Ví dụ như phần chiều dày nhỏ hơn có giá trị là 3mm thì chiều dài đoạn chuyển tiếp sẽ là 9mm. Và nếu cái đoạn chuyển giao này được bo tròn thì thiết kế này rất là hợp lý. Ở đây thì tôi lấy ví dụ là 3mm và 5mm. Thế còn trong những cái trường hợp mà cái sự khác biệt lớn hơn thì sao? Thông thường thì chúng ta sẽ không để xảy ra cái sự khác biệt về chiều dày này quá lớn, ví dụ như là 10mm. Nếu kết cấu của sản phẩm là 10mm và 3mm thì ta sẽ quay trở lại phần 2. Tức là sẽ sử dụng lõi khuôn để đảm bảo cái chiều dày nó được đồng nhất. Ở đây thì ta có thể là sử dụng các cái phần gân hoặc là phần kết cấu chịu lực khác, kết cấu shell. Việc xác định chiều dày sản phẩm thực tế thì được căn cứ trên một số các cái xem xét như sau. Là yêu cầu về điều kiện làm việc, bao gồm về độ cứng vững, độ bền va đập, độ mỏi và độ biến dạng. Một số các cái đặc tính về điện cũng có yêu cầu đối với cả độ dày sản phẩm tối thiểu. Khả năng ép full
kích thước tổng thể của linh kiện và khả năng điền đầy sản phẩm của nguyên liệu đến điểm xa nhất sẽ xác định cái chiều dày tối thiểu của sản phẩm. Chiều dài dòng chảy lớn nhất cũng là một yếu tố để xác định vị trí đặt cổng phun và số lượng cổng phun sử dụng. Các yêu cầu về chứng chỉ. Một số chứng chỉ liên quan đến chiều dày tối thiểu mà thiết kế của sản phẩm phải đạt được hoặc vượt quá để có thể đảm bảo. Ví dụ như chứng chỉ chống cháy UL V0 trên chiều dày 1.5mm hoặc 3mm. Ở trên là một số các cái chia sẻ cơ bản về cái chiều dày sản phẩm trong quá trình thiết kế. Hy vọng các bạn có thể có những thiết kế hợp lý với mức chi phí về nguyên liệu là nhỏ nhất. Hẹn gặp lại các bạn ở những phần chia sẻ tiếp theo. Xin chào.